Trước nhất thì xin cảm nhận công đức của lời giới thiệu của Hòa Thượng Chú Thông Hạnh là ông trụ trì cũng là phó ban quản trị của Thiện Phái Chúng Lâm. Kính thưa quý Phật tử, cái gì nó cũng có nhân duyên. Chúng tôi về đây trước dịch cũng vài lần rồi. Mỗi lần về thì chúng tôi có những cái cảm xúc. Cảm xúc thứ nhất là từ nơi cái xa xôi hẻo lánh này bất ngờ có một cái từ đường thanh tịnh, trang nghiêm, ấm cúng. Cho nên chúng tôi xin quý vị vọng hướng về thiền viện Thường Chiếu, nơi mà có vị tông chủ khôi phục lại con đường thiền tâm Việt Nam, mà cũng là cái nơi mà chúng ta đang ngồi đây đó, là cái nơi mà Ngài đã ra đời. Một người ra đời nhưng không phải bình thường mà là phi thường. Từ một người phi thường đó, Ngài đã theo Phật bao nhiêu năm trời, phụng sự cho Phật Pháp, và cuối cùng tu tập rồi ngộ đạo và trở lại quê hương mình, đem cái ánh sáng của Phật Pháp để mà chan rải cái an vui, cái trí tuệ, cái từ bi mà của tinh thần đạo Phật. Cho nên buổi hôm nay chúng tôi xin được nói chuyện với một cái đề tài, đó là đạo Phật đem đến an vui cho mọi người. Nhưng với đề tài này thì chúng tôi đặt nặng các Phật tử ở đây nhiều hơn, còn các Phật tử ở xa về thì nghe ké thôi nghe. Tôi dành ưu tiên cho cái
sự này đối với Phật tử ở nơi địa phương này. Kính thưa quý vị, chúng tôi đã theo chân Hòa Thượng Học Đạo, phải nói là anh em chúng tôi là theo chân Hòa Thượng Học Đạo suốt mấy chục năm trời. Càng tu thì anh em chúng tôi thấy rằng Phật Pháp phải nói rằng là một cái con đường rất là quý giá, con đường hay là nói là một cái sự sống làm cho mình cao thượng hơn, làm cho mình vui vẻ hơn, làm cho mình phải nói rằng biết quý kính cuộc đời này hơn. Vì sao mà chúng tôi nói như vậy? Thì như quý vị đã biết, đạo Phật đã vào Việt Nam mình vào thế kỷ thứ 3, đầu thế kỷ thứ 3, và gắn bó thăng trầm với dân tộc Việt Nam chúng ta suốt mấy ngàn năm nay. Cho nên đạo Phật đã đem lại và cái chỗ tựa cho chúng ta là cái điểm gọi là khi mà chúng ta buồn thì chúng ta đến chùa, khi mà chúng ta thất vọng chúng ta đến chùa, khi mà chúng ta bối rối chúng ta đến chùa, vân vân, để khiến cho tâm hồn chúng ta sao nhẹ nhàng, nó vơi đi bớt những cái muộn phiền, những áp lực trong cuộc sống. Không cần gì hết. Như quý vị trở lại cái khung đất này vào 10 năm trước thì chúng ta đến đây với một tâm trạng khác, nó buồn bã, phải không? Nó hiu quạnh, chứ không phải như bây giờ. Bây giờ mà sớm mình gần chùa nè, mỗi chiều đó thì chúng ta khi làm lụng vất vả xong, chúng ta tắm rửa ăn cơm xong chúng ta vào chùa, không cần, chỉ cần ngồi một cái băng ghế đá, nhìn trời, nhìn mây, nhìn tùng, nhìn bách, nhìn ngôi Phật điện, nhìn chư tăng sống hiền hòa thanh tịnh, vân vân, là đủ thấy mình thấy là an vui rồi. Huống nữa là chiều 6 giờ hơn chúng ta lại nghe tiếng chuông, tiếng trống để réo gọi cho chúng ta tỉnh lại, bớt mê lại. Vì cuộc sống chúng ta rất là mỏng manh, rất là giả tạm, rất là gọi là nhiều cái áp lực, hay nói chung cái từ chuyên môn của nhà Phật chúng ta là phiền não. Cho nên nhờ chánh pháp Phật mà chúng ta tỉnh được, ngộ được và buông xả được những cái đau khổ, những cái phiền muộn trong cái đời sống này. Như mỗi chiều quý vị nghe đó, tỷ nghe tiếng trống giống lên báo là ngày nay đã qua rồi, bạn sống giảm dần rồi, như cá cạn nước, nào có vui chi. Mà nó mỏng manh như vậy, như cá cạn nước, có nghĩa là một cái hình thức gọi là một con cá nó cạn nước, thì quý vị thấy cái sự khủng hoảng, cái sự gọi là kinh hoàng đó, cái cuộc sống này như thế nào. Tiếp theo đó là khuyên mình tu, phải tu đi, vì sống nay chết mai, chúng ta không biết được cái cuộc sống chúng ta bây giờ và ngày mai như thế nào. Nhất là cái thời điểm này quý vị thấy con người ta dễ chết lắm, phải không? Nó nhất là qua về cái trận mà đại dịch kỳ rồi đó, quý vị thấy không? Chết hàng loạt, chết không thể ngờ, chết không thể tính được. Cho nên chúng ta sanh ra cuộc đời này để chi? Để chết. Nhưng có hai cái chết. Một là cái chết buồn khổ, cái chết rai rứt, cái chết đau đớn, cái chết kinh hoàng.
và một cái chết nữa, đó là cái chết an lạc hay là an lành. Mà cái đó ai cho chúng ta? Chỉ chúng ta mới cho được chúng ta. Nhưng mà chúng ta đâu có biết. Nhưng mà nhờ giáo pháp Phật, nhờ lời Phật dạy, nhờ quý thầy, quý cô đem ánh sáng bằng pháp lệ để soi rọi cho mình. Cho nên tiếp theo cái lời chuông đó là gì? Nghe tiếng chuông phiền não nhẹ. Khi mình nghe tiếng chuông là một cái tiếng, một âm thanh rất là trầm hùng và đầy lòng từ bi, đầy cái dứt khoát, đầy cái trong sáng, khiến cho những cái buồn, những cái khổ, những cái bực dọc, những cái lo toan của chúng ta đều rơi rụng hết. Cho nên Phật Pháp có nhiều cái kỳ diệu trong cuộc sống này. Mà chúng tôi nói rằng không phải là chúng tôi tu rồi chúng tôi nói là khen Phật. Chứ thật sự chúng ta phải nói là diệu phúc lắm, chúng ta mới được làm người con Phật. Vì sao? Vì người con Phật chúng ta có cái lợi thế gì nè. Trước nhất là Phật chỉ cho chúng ta biết cái nào tội, cái nào phước, cái nào nhân, cái nào quả, cái nào thiện, cái nào ác. Còn bình thường chúng ta sống chúng ta không biết được cái đó, không biết cái đó là tội hay là phước, cái đó là từ đâu mà có, tại sao mà ra. Và chúng ta không biết cái đó là ác hay là thiện. Cho nên chúng ta làm thường nghĩ, nói, làm theo cái cảm tính chúng ta. Còn ngày nay chúng ta học Phật, chúng ta biết được đó là điều ác, chúng ta nên tránh. Đây là điều lành, chúng ta nên làm. Tôi đơn cử một cái chuyện rất là phải nói là gần gũi với Phật tử, đó là năm giới thôi. Cuộc sống này nếu mà chúng ta sát phạt nhau thì cái người mà giết người đó thì họ sao? Họ tù tội, rồi họ mang oán thù với cái họ hàng quyến thuộc bên kia, phải không? Cho nên cả hai đều khổ á. Phật dạy sao? Phật dạy mình cấm mình sát sanh. Mà cái giới mà quan trọng nhất của người Phật tử tại gia là không được giết người. Giết người nó có 3 trường hợp. Một là miệng giết, hai là ý giết, ba là thân tự giết. Có nghĩa là mình, chính thân mình giết người ta, chính miệng mình xúi bảo cho người ta chết, và thấy người ta chết mình vui theo. Như vậy nếu phạm vào 3 cái điều đó thì gọi là phạm tội sát sanh. Và phạm tội sát sanh thì chúng ta có những cái nhân quả. Hiện đời thì chúng ta tù tội, hiện đời thì chúng ta mắc ân oán, và đời sau thì chúng ta sẽ giảm tuổi thọ. Đó là quan trái nó gặp nhau, nó đối đầu với nhau. Cho nên Phật dạy mình muốn được an vui thì trước nhất mình giữ giới không sát sanh. Cái giới thứ hai đó là giới không trộm cắp. Thì quý vị hiểu rồi, có nghĩa là tài sản vật dụng của người hay là tài sản vật dụng của mình thì mình đâu có muốn mất đâu. Mình không muốn mất thì mình sẽ không xâm phạm đến cái tài sản của người. Cho nên tụng 5 giới, quý vị có nhớ cái câu không? Thấy về tài sản của người như là tài sản của mình, giữ gìn tài sản của người như là giữ gìn của mình. Cho nên đó, mình giữ giới thứ hai là mình an lạc đời này. Mình sống không tham lam, không trộm cắp thì mình được vui vẻ, mình không có vi phạm pháp luật. Và đời sau mình lại được giàu sang, được không mất của. Ngủ hay là quý vị thấy có những người trên thế gian này mất đồ tự nhiên cái đồ đó nó trở về mình. Cho nên nó nói rằng đồ của mình rồi, hãy của mình rồi thì nó cũng sẽ là của mình đó. Cho nên cái lợi lạc là giới thứ hai chúng ta giữ được thì chúng ta được cái nhân lành đời này và đời sau được an vui và hạnh phúc. Cho nên chúng ta khi mà cái cuối của 5 giới có một câu tôi thấy rất là hay. Nguyện tam bảo hộ trì,
cho con đầy đủ nghị lực. Giữ giới phải có nghị lực lắm mới giữ nổi, thưa đại chúng, chứ không phải là thường đâu. Nói 5 giới vậy chứ quý vị mình nếu mà suy cùng nghĩ tận lại, mình giữ tròn 5 giới chưa đó. Nếu mà nghĩ sát thì chắc cũng chưa đâu, phải không? Nhưng mà mình tin theo lời Phật dạy, hãy nhân lành thì quả lành, cho nên tiếp tục mình giữ cái giới thứ 3. Cho nên quý vị thấy là cái người Phật tử tại gia đó, cái giới thứ 3 là không tà dâm. Tức là mình có vợ có chồng rồi thì không được ngoại tình. Vì ngoại tình đó, nó làm cho khổ cho gia đình mình và khổ cái gia đình người. Và cái nhân đời sau quý vị biết là gì không? Là xấu tệ. Xấu, người ta nhìn là ta sợ, người ta nhìn là thấy chê liền. Đó là cái quả báo không giữ giới tà dâm. Hiện đời thì bất an, và đời sau là cái quả dữ. Cho nên người Phật tử chúng ta, Phật khuyên nên giữ giới không tà dâm. Giới thứ 4 là giới không nói dối. Quý vị thấy mình sám hối 6 căn có nhớ cái câu gọi là sanh ra rồi bị câm ngọng không? Đó, câm ngọng là gì? Mình nói dối. Mình nói dối hiện đời thì mất uy tín nè, hiện đời không ai tin tưởng nè, mà đời sau sanh ra thì chúng ta bị câm ngọng. Và cái giới thứ 5 tức là cái giới không uống rượu. Vì rượu tuy rằng ta kêu là uống rượu lễ gì đó, nhưng người mình thì ưa si mê, không có làm chủ được bản thân, không có đầy đủ nghị lực, cho nên uống nó trở thành sai. Mà sai rồi mất tư cách một con người, phải đừng có nói chi xa. Cho nên quý vị thấy nhất là ở quê mình nè, những người sai xỉn á, con nít nó cũng coi thường nữa, đừng chi người lớn, phải không? Còn mình tu theo Phật, mình thọ cái giới không uống rượu để chi? Là người Phật tử phải tỉnh táo, phải thông minh, phải sáng suốt. Còn nếu uống rượu làm tê liệt thần kinh, làm không còn suy nghĩ gì, làm càng làm quấy, có khi làm mất trật tự xã hội, có khi gây tai nạn, vân vân, đủ thứ mà do cái rượu mà ra. Cho nên quý vị thấy, nếu mà chúng ta nói tuân thủ, không phải tuân thủ, mà tự chúng ta ý thức được rằng giữ 5 giới để làm cho tốt cho đời sống của mình, hiện tại cũng như tương lai. Mà nói gần thôi, hiện tại cũng như tương lai. Cho nên quý vị mà giữ được 5 giới, sống một người Phật tử đúng theo cái nghĩa người Phật tử, thì đời sống quý vị luôn luôn an lành, không có gì lo sợ. Mình không giết người, mình không lo sợ, không lo sự luật pháp, không lo sợ người ta báo thù. Mình không trộm cắp thì mình không lo sợ, không lo sợ người ta lấy đồ, mình không lo sợ gì cả, mà mình rất là bình an. Và giới thứ 3 cũng vậy, mình không tà dâm thì gia đình mình được hạnh phúc, vân vân. Giới thứ 4 không nói dối thì ai cũng tin tưởng mình nói điều gì người ta cũng nghe. Và không uống rượu, người ta rất là kính trọng mình, vì mình là người đàng hoàng. Mình thấy rõ ràng giới đạo Phật đã đem được sự an lạc trong đời sống hiện tại của chúng ta thôi, đừng nói chi mà xa xôi đời sau. Tu theo Phật không phải là đợi đời sau, nhưng mà cái nhân lành thì chúng ta hưởng đời này rồi, chúng ta sẽ hưởng được đời sau. Cho nên tôi nhắc lại cái câu mà chúng ta thường tụng 5 giới đó, là nguyện cho Tam Bảo hộ trì, khiến cho chúng con đầy đủ nghị lực để được làm người tốt trong đời này và đời sau, phải không? Có nghĩa là mình xác định nè, mình tự tin nè, mình sẽ an lạc đời này, sẽ làm người tốt trong đời này và đời sau. Đó là cái giá trị của đạo Phật. Nhưng đó chỉ cái một cái phương tiện giúp cho mình an lạc trong cái kiếp người thôi. Còn sao nữa là dứt được khổ đau phiền não. Tôi nói tóm tắt lại, kể một câu chuyện rồi tôi sẽ tóm tắt. Đức Phật có một câu chuyện giống như là ngụ ngôn, nhưng mà cái này phải nói là trí tuệ lắm mới đem một cái thí dụ này ra cho chúng ta rõ. Đức Phật có kể rằng
có một ông trưởng giả 4 vợ. Cái người vợ thứ nhất thì ông thương, nhưng mà ông ít để ý tới. Và cái bà vợ thứ hai đó thì ông rất là lo. Ông lo nhà, lo cửa, lo này kia, nhưng mà cũng ít thương, cứ để đó. Và cái người vợ thứ ba thì ông hơi trân trọng hơn chút xíu nữa. Và người vợ thứ tư, nhất là người vợ thứ tư, ông rất quý. Có nghĩa là ông ở đâu thì bà ở đó, nghĩa là quý lắm. Nhưng mà một hôm ông sắp chết, ông kêu bằng cái bà vợ quý nhất, tức bà vợ thứ tư: bây giờ tôi sắp chết rồi, bà có theo tôi không? Thì quý vị biết bà nói sao không? Bà nói thôi, ông mà chết tôi đi theo người khác liền. Quý vị thấy phụ phạt chưa? Phụ phạt chưa? Và cái người vợ tiếp hỏi đến người vợ thứ ba: bây giờ tôi chết bà có theo không? Nói thôi, âm dương cách nẻo, tôi thương ông thì tôi cũng đưa ông ra tới cổng. Đó, được 2 bà vợ rồi ha. Đến bà vợ thứ ba: ơi bà vợ thứ hai, nói giờ tôi chết bà có theo không? Nói tuy rằng vợ chồng thương ông, nhưng mà thôi thì ông chết thì tôi đưa ông ra tới mộ thôi. Và cuối cùng ông chỉ còn một bà vợ nhất, là hỏi chứ bà có theo tôi không? Thì bà này nói liền: ông tới đâu tôi tới đó. Thì 4 bà vợ này Đức Phật tượng trưng bà vợ thứ tư đó là tượng trưng cho tiền bạc. Bà vợ thứ ba đó là tượng trưng cho tài sản, nhà cửa, xe cộ. Bà vợ thứ tư đó là tượng trưng cho danh vọng, tình cảm ở đời. Bà vợ thứ hai chứ. Còn bà vợ thứ nhất thì tượng trưng cho nghiệp lành, nghiệp dữ của chúng ta. Xin thưa quý vị, trong cuộc sống này chúng ta nhìn lại, chúng ta sẽ thấy chúng ta giống ông trưởng giả đó. Chúng ta vẫn có 4 bà vợ. Thứ nhất là quý vị nhớ, tiền bạc mình đi đâu có nói đâu, có không? Có, phải không? Nhưng mà khi mình lỡ mình đột sức, mình nhắm mắt, thì tiền bạc nó đi đâu? Đi qua tay người khác liền, phải không? Đúng không? Điều này đúng không? Chứ mình đâu có đem theo được đâu, đúng chưa? Đó, thì là hàng ngày mình rất là thương nó, rất là quý nó. Ta nói là tiền là tiên là Phật, là sức bật của lò xo vậy đó. Đó, thành ra là tiền là nấm ruột, cho nên đi đâu phải giữ nó. Nhưng mà khi mà mình đột sức, mình chết rồi thì nó đi qua người khác liền, phải không? Điều này đúng không? Hợp lý không? Đó là điều thứ nhất, là bà vợ thứ tư phủ phàng rồi đó, phụ bạc rồi đó. Rồi bà vợ thứ ba tức là tượng trưng cho nhà cửa, sự nghiệp, xe cộ, vân vân. Khi mà mình chết rồi thì cái đó nó có theo mình xuống mồ không? Có sẽ theo không? Sao quý vị biết không theo? Không theo, cho nên khi mình khiêng cái hòm ra tới cửa, cái mình quay đầu để mình chào nó đó. Phải không? Tôi thường chúng tôi tăng ni, chúng tôi đi đám ma đó. Đi đám ma là sao? Đưa xong cái đem cái hòm ra, đem hòm ra tới nhà, cái quay đầu lại xá 3 xá, rồi lặng lặng đi rồi. Chứ nhà cửa nó chạy theo mình, phải nó chạy theo mình chút xíu mà đỡ quá, phải không? Đó, cho nên rõ ràng trong cuộc sống chúng ta sống làm cho hết ga, sống giống là bon chen giành giật nhau ha, để được cái gì? Được nhà, được cửa, được xe, được cộ, vân vân. Nhưng mà xin thưa, con người rồi ai cũng phải chết. Có ai không chết không? Giơ tay lên coi. Có ai không chết không? Ai cũng phải chết. Cho nên khi mình chết thì những cái sự nghiệp mà mình đã đầu tư nó, đã khổ nhọc vì nó, cuối cùng nó vẫn đứng tại chỗ. Còn mình thì mình phải ra quyền, phải không? Rồi đến bà vợ thứ hai tức là danh vọng. Cho nên quý vị thấy danh vọng, tình cảm đó, khi đến mộ thì người nào cũng
hít hà, rồi khóc lóc, rồi lau nước mắt vân vân. Nhưng mà có theo không? Không dám theo chứ đừng nói. Tới đó thôi, tới đó rồi đọc điếu văn, rồi đọc cảm tưởng, rồi tâm sự, rồi cuối cùng rồi ai đi đường đó, phải không? Vậy thì chúng ta còn gì trong cuộc đời này khi mà chúng ta ra đi? Quý vị đố quý vị chúng ta còn gì? Có quan niệm, có khi nào quý vị quan niệm chết là hết không? Chết là hết không? Nếu mà quan niệm chết là hết cũng sai. Có khi nào quý vị quan niệm chết là còn không? Tại thường ta nói là khi chết rồi mình nói mình còn một cái hồn ma đó, hay là linh hồn đó, phải không? Đúng không? Nếu nghĩ như vậy cũng sai. Đối đạo Phật thì không có linh hồn mà có thức nghiệp. Nghĩa là hàng ngày trong sự sống mình, từ khi có mặt trong cuộc đời này cho đến khi nhắm mắt mà cuối cùng thì chúng ta đã làm tạo biết bao nhiêu nghiệp tổn thương mọi người, gọi là nghiệp ác. Giúp đỡ mọi người, đó là nghiệp thiện. Hai cái điều đó nó theo chân chúng ta từ kiếp này qua kiếp nọ, gọi là nghiệp là như vậy. Cho nên đó, bà vợ thứ nhất khi hỏi đến bà tôi chết bà có theo tôi không, thì nói liền là ông tới đâu tôi tới đó là gì. Cho nên quý vị thấy trong cuộc sống này, khi sanh ra đời, có những người sanh ở trong thùng rác, sanh ở nơi gọi không có người, sanh ra là cha mẹ bỏ đi việc, sanh ra là không nuôi nổi, sanh ra là ăn muỗng dùa, uống nước cháo, uống nước gạo chứ. Có những người sanh ra thì thôi vú em, vú chị, vú bà, đủ thứ vú, phải không? Tại sao vậy? Tại sao kỳ vậy? Tại sao cũng con người, cũng kiếp người, nhưng mà tại sao người này sanh ra thì sướng, người kia sanh ra thì khổ? Tại sao? Hay chưa? Bây giờ lòi ra chưa? Tại cái nghiệp. Tại do mình tạo nghiệp ác, nghiệp xấu, cho nên sanh ra cuộc đời này mình gặp toàn là cảnh khổ. Cảnh khổ từ lúc chưa mở mắt chào đời nữa kìa, phải không? Đó. Mình ở trong bụng mẹ là đã vất vả rồi. Tôi nhớ trong Kinh A Hàm có một câu chuyện một vị A-la-hán. Ông là chứng được thánh quả A-la-hán, nhưng mà ông đói suốt đời của ông đói từ lúc trong bụng mẹ. Quý vị, khi mà trong làng đó có 1.000 ngư dân, tức là đánh cá đó, thì khi mà mẹ ông mang bầu á, tự nhiên nguyên cái làng đó khó khăn, làm ăn khó khăn. Cho nên đó, người ta mới, hồi xưa người ta theo cái gọi là thần mà, cho nên người ta nghĩ chắc có lẽ là mình làm tội gì đó, nhưng mà không biết. Cho nên đó, người ta cứ chia ra 500 người ở đây, 500 người kia. Thì 500 người mà không có vị này mang thai nhi của vị này đó thì làm ăn khá, còn 500 người mà có cái thai nhi này thì làm ăn không lên. Rồi họ chia ra nữa 250, thì 250 bên kia lại khá giả hơn. 250 mà có cái thai nhi này không khá, cuối cùng lòi ra cái thai nhi này là cái thai nhi xấu. Cho nên ông sinh ra đời đã đói khát, sanh trong hoàn cảnh nghèo thiếu, rồi cuối cùng sanh ra đó, mẹ ông cũng không dám nhận ông nữa, rồi bỏ ông rồi bất ngờ có một người nuôi lớn lên, rồi gặp Phật, gặp một vị đệ tử Phật, rồi độ rồi ông tu chứng đạo. Nhưng mà ông đi khất thực đến đâu rồi, hễ mà người khác đi thì có, mà đến ông đi không có. Như vậy quý vị thấy rằng rõ ràng là đến bậc thánh cỡ A-la-hán, đệ tử Phật, vẫn bị cái nghiệp ác, nghiệp thiện đó nó theo chân, phải không? Chứ đâu phải mình đâu.
Mà mình cũng vậy. Cho nên á, mình học đạo Phật để chi? Để mình biết cái này là thiện, mình làm. Mình biết cái nhân này là nhân tốt, mình làm. Cái này là cái nhân lành, mình làm. Để chi? Hãy có nhân thì sao? Hãy có nhân thì sao? Có quả, phải không? Phải có nhân thì phải có quả. Cho nên mình chọn nhân lành mình làm, tức là mình đã gieo nhân lành. Và gieo nhân lành thì mình sẽ có quả lành. Còn nếu mình không biết cái đó là tội mà mình cố làm, coi như là mình đã gieo nhân ác rồi. Mà có nhân ác thì có quả ác, phải không? Điều này nó là rất hiển nhiên. Cho nên cuộc đời này quý vị học được đạo Phật, quý vị không còn lạ lùng tại sao người này vậy, tại sao người kia, tại sao tôi vậy, tại sao người kia vậy, không có. Mà nó có hờn trách ai, không oán trách ai, mà nhìn lại mình coi mình có tạo cái xấu hay là cái tốt hay không. Cho nên trong cuộc đời này, nếu mình là người Phật tử mà hiểu đạo đó ha, nghèo mình cũng buồn, giàu mình cũng kêu. Tại sao? Tại sao mình nghèo? Tại vì kiếp trước mình thiếu làm phước, phải không? Cho nên đời này mình ráng làm phước đi, phải không? Cho nên mình không có buồn, không buồn. Còn cái người giàu á, họ không kêu. Tại vì gì? Họ biết rằng họ có cái nhân tốt, cho nên đời này họ có quả tốt. Nhưng mà nếu chúng ta xài mà không có làm nữa đó, thì cái quả tốt này nó biến thành hết cạn đó, nó biến thành xấu. Cho nên tôi nhớ một cái bài kinh nữa rất là hay trong đạo Phật này. Đức Phật nói trong thế gian này nó có 4 hạng người. Một hạng người từ sáng vào sáng, một hạng người từ sáng vô tối, một hạng người thứ ba là từ tối vào tối, hạng người thứ tư là từ tối ra sáng. Thì như vậy được rất là rõ. Người nào mà sanh ra đời này là sung sướng liền đó ha, đó là có cái quả sáng. Nhưng mà sống cuộc đời tốt đẹp, nhân hậu và biết bố thí, biết giúp đỡ người này người kia, thì từ sáng ba ngõ ra sáng. Còn cái dạng thứ hai là từ sáng vô tối, là sanh ra đời họ đã giàu có rồi, nhưng họ ăn ở thất đức. Họ ăn ở gọi là không có ác tâm, bỏn sẻn, giống như ta nói là cho da cắt cổ vậy đó. Ví dụ như vậy đó, thì họ quả sáng nhưng mà họ có nhân tối, cho nên từ sáng mà vô tối. Và hạng người thứ ba là từ tối vô tối, là mình sanh ra đời đã nghèo nàn rồi, nhưng mình cứ sống hung dữ, cứ sống trộm cắp, thì từ quả tối rồi mà nhân lại tối, cho nên từ tối vô tối. Còn á, từ tối ra sáng nè, mình sanh nghèo, nhưng mà thường thường ông bà mình hấp tu được Phật pháp có cái câu này quý vị còn nhớ không? Nghèo cho sạch, rách cho thơm, phải không? Nghèo nhưng mình sống đạo đức, nghèo nhưng mình sống đàng hoàng, thì vô tình cái đạo đức, cái đàng hoàng này giúp được mọi người xung quanh, và tạo cho cái niềm tin mọi người xung quanh có cái cảm tình của mình. Đó là mình làm những việc lành rồi, phải không? Cho nên từ tối mà mình ra sáng. Cho nên qua cái bài kinh này thôi là mình thấy mình dễ tu rồi. Nhìn lại mình biết tối hay sáng, phải không? Nếu tối thì mình bước ra sáng, nếu sáng thì mình bước ra sáng. Hiểu cái điều này chưa? Cho nên đạo Phật hay cái chỗ đó. Tôi nói Đức Phật là bậc trí tuệ. Từ đời quý vị có nghe cái từ là Đức Phật là bậc giác ngộ, trí tuệ và từ bi. Trí tuệ là sao? Là thấy được nhân, được quả, được tội, được phước, thấy được nghiệp, được báo, vân vân, để chỉ cho mình, phải không? Còn từ bi vì thương mình, cho nên Ngài suốt cuộc đời Ngài dạy đệ tử từ đời này qua đời kia phải đem Phật pháp đến cho mọi người. Cho nên ngày hôm nay tôi nói rất là cụ thể. Từ đường Trúc Lâm này có mặt ở đây, từ ngày có mặt ở đây, quý vị làm sớm ở đây vui hay buồn? Tại sao vui? Tại có chỗ, có nơi mình học những điều tốt, phải không? Có chỗ, có nơi để mình ta kêu là quy y, tức là nương tựa cái tinh thần của mình, phải không? Đó, mình học hỏi những điều hay,
điều tốt, mình học hỏi để mình biết rằng mình xấu chỗ nào để mình sửa, hay tôi nói rõ hơn là mình tối chỗ nào, phải không? Và cái nào là sáng, cái nào là tối. Cho nên khi mở miệng ra, quý vị coi cái lời nói mình là tối hay là sáng. Khi suy nghĩ ra thì mình nghĩ coi suy nghĩ này là tối hay là sáng. Khi hành động ra thì mình coi hành động này là sáng hay là tối, thì mình chọn lựa. Khi mình biết tu mình mới chọn lựa được, chứ nếu không ai dạy làm sao mình biết cái đó là tối là sáng. Hiểu chưa? Cái nào mà hại làng, hại xóm, hại nhà, hại cửa, hại vợ, hại chồng, hại con cái thì đó là tối, phải không? Còn cái nào mà biết nhường nhịn trong gia đình, vợ chồng hạnh phúc, rồi dạy con đàng hoàng, rồi nuôi con cho nó ăn học cho tử tế, dạy những điều tốt và mình làm những điều tốt, đó là sáng. Cho nên mình luôn luôn mình ý thức và nhận thức ra rằng cái nào tối, cái nào sáng. Sáng thì chúng ta làm, tối thì chúng ta sao? Bỏ, phải không? Né, tránh. Cho nên vô tình cuộc sống chúng ta là được an vui trong hiện đời cũng như mai sau, phải không? Tôi nói xa là tương lai. Hiện đời chúng ta an vui rồi, mà tương lai chúng ta cũng an vui. Khoan nói đời sau ấy, phải không? Đời này mà mình sáng rồi thì đời sau là sao? Sáng, phải không? Cho nên đó, việc tu nó không khó gì. Cái chỗ khó là mình biết được cái nào sáng, cái nào tối thôi. Tôi nói vậy quý vị hiểu chưa? Cho nên hôm nay với cái thời gian giới hạn và cũng nhân cái ngày kỳ dỗ của nội tổ, chúng tôi kêu là ông nội lại thầy chúng tôi là con, phải không? Chúng tôi là đệ tử của thầy chúng tôi, cho nên gọi là nội tổ chúng tôi. Cho nên huynh đệ chúng tôi, các tăng ni là con cháu, là hàng đệ tử, đệ tôn của hòa thượng ở Trúc Lâm. Cho nên về đây tổ chức cái buổi lễ tưởng niệm. Nhân đó thì chúng tôi cũng muốn chia sẻ những cái lời lạc khi mà ở nơi mảnh đất, nơi chôn nhau các rúng của thầy chúng tôi, có một cái từ đường, có một điểm nơi mà làm cho bà con làng xóm đây có một cái điểm tựa. Nó vừa yên ổn, nó vừa làm cho đời sống mình nó biết đạo đức hơn, nó biết tội phước hơn, vân vân. Và sống với quý thầy thì quý vị đâu có lo lắng gì, phải không? Sống với người đời thì mình còn sợ này sợ kia, mình sống với thầy yên tâm rồi, phải không? Và quý thầy dạy những gì quý vị, những điều sáng nữa, phải không? Biết cái tối để tránh, cái sáng để chúng ta làm, để chúng ta tạo. Cho nên đó, chúng tôi tóm lại cái đề tài mà chúng tôi muốn nói đây: đạo Phật đem đến cho nhân gian này một niềm an vui thật sự, chứ không phải là đợi chết rồi mình mới sanh cõi niết bàn, mình sanh cõi Phật này cái kia. Chuyện đó nó xa lắm. Và cái chuyện trước mắt là đem được cái sự sáng suốt, đem cái sự gọi là nghị lực, đem cái sự gọi là tự tin đến cho mình, để mình chọn việc sáng hay việc tối, việc tội hay là tội phước. Đó là do mình chọn cả. Cho nên mình không có mơ hồ là nói trời sanh tôi, trời ghét tôi. Không có trời nào hết đó. Mà chính mình tạo cái nghiệp tối thì mình sẽ bị quả tối, mình tạo cái nghiệp sáng thì mình sẽ được cái quả sáng. Cho nên như vậy tôi hỏi lại quý vị, thấy như vậy tu dễ không? Dễ không? Chỉ chọn sáng chọn tối thôi, đâu có gì đâu khó, phải không? Vậy thì bây giờ nói đưa mấy đứa nhỏ học sinh đi, bây giờ mình lười học là tối hay là sáng? Tối. Còn siêng học là sáng hay là tối? Vậy tụi con chọn cái sáng hay cái tối? Giỏi. Nói như vậy thấy chưa? Con nít nó không tung được, thấy chưa quý vị? Huống chi là quý vị trong làng xóm ngày xưa thì mình ưa đi nói chuyện, người ta kêu là tám cái gì ngồi cái tám ông tám bà để cho có chuyện đó. Tám cái hai ba người ngồi đó, cái người khác đi ngang qua cái nghe lỡm gì chưa có rõ, cái bàn lại nói bà kia nữa, nó nói xấu bà đó. Thế là làng xóm nó được nó rối rắm lên, nó đủ thứ những thù hằn. Vậy là tối hay là sáng? Tối. Còn bây giờ mình nói lời an hòa,
mình chia sẻ nhau những cái vui buồn, tâm sự nhau để mình xây dựng cái cuộc sống này hạnh phúc tốt đẹp, tìm cách dạy dỗ có con cái nó đàng hoàng. Thì sáng hay là tối? Vậy chọn tối hay chọn sáng? Đó, vậy biết tu rồi đó. Còn mấy ông mình cũng vậy, ngày xưa thì đụng cái là đi nhậu, thấy không? Làm việc mà muốn chết luôn, mà cái xong rồi cái nói tụ 5 tụ 7 là nhậu cho nó vui không thấy, nhưng mà chút đánh lộn nhau à, thấy không? Đó, rồi làm cái đầu óc mình u tối, nói ai nói gì cũng không nghe, đó, chỉ có rượu nói thôi à. Đó, cho nên làm cho chính bản thân mình hư, chính bản thân mình u tối, chính bản thân mình mất tư cách, chính bản thân mình làm cho mình gọi là đối với gia đình là cái nỗi lo, đối xã hội cũng là lo. Khi mà thấy một người nhậu mà say xỉn nói bà càng nói vậy, có khi cầm cây, cầm gậy, cầm dao mà mấy người ta còn sợ nữa. Cho nên cái đó là tối hay là sáng? Đó, tối. Còn mình mỗi chiều mình đến chùa, mình tụng thời kinh, mình ngồi thời thiền và học đạo lý với thầy dạy. Đây là tội, đây là phước, đây là việc tốt, đây là việc xấu. Cho nên mình học tập theo, mình chuyển. Xưa mình nhậu, bây giờ mình đi tụng kinh. Như vậy thì ngày nay mình sống với chùa chiền, sống với cái nơi thờ phụng Phật ở đây, thì như vậy là sáng hay là tối? Sáng. Còn nít cũng biết sáng nữa ta. Như vậy rõ ràng là mình chọn sáng chứ mình đâu dạy gì chọn tối. Như vậy thì chính bản thân mình đã sáng, cho nên gia đình mình sáng, làng xóm mình sáng, cho nên cá nhân mình vui, làng xóm vui, và cả một cái quốc độ ở địa phương này cũng là vui đây, nếu mình sống đúng đạo đức. Cho nên tôi nói là Phật pháp hay, mà cái gọi là cái hay đó đó, mình có tu, có nghiệm, có tu, hay là có theo lời Phật dạy, mình mới thấy được giá trị. Giống như chúng tôi xuất gia, nếu mà quý vị thấy rằng xuất gia đó thật sự nó đâu gì vui. Có người tôi hồi xưa tôi mới đi tu đó, gia đình tôi tội nghiệp tôi lắm. Cái tội nghiệp anh hai quá, anh hai tu phải ăn chay, rồi phải độc thân, rồi phải vân vân đủ thứ. Giờ lớn lên nó có gia đình, nó bon chen, nó khổ rồi nó thấy hén anh hai vậy đúng rồi, anh hai khỏe hơn mình, vui hơn mình, còn mình giờ khổ quá, chán quá. Như vậy rõ ràng là chúng tôi có niềm an vui của Phật pháp sâu hơn chút xíu nữa. Cho nên anh em chúng tôi nỗ lực tu. Thứ nhất là đền ơn thầy tổ của chúng tôi. Cho nên chúng tôi ngày đây về đây, chúng tôi làm lễ tưởng niệm, hay là chúng ta đi làm lễ tưởng niệm phụ thân sinh ra Hòa Thượng Tôn Sư Trúc Lâm. Đó là một phần nào đó chúng ta biết ơn Ngài, vì Ngài đã sanh ra cho chúng tôi một người con Phật, một người lương gọi là cột trường cột của Phật pháp, một người tăng quý đã dạy cho muôn người, chứ không phải một mình chúng tôi đâu, đều hưởng những cái pháp lạc của Phật, những cái vi diệu của Phật, những cái trí tuệ của Phật, những cái đức an vui của nhà Phật. Cho nên chúng tôi mong mỏi rằng với cái khuôn viên từ đường này thì Phật tử chúng ta phải thường xuyên lui tới. Thứ nhất là nương tiếng kệ lời kinh, để tâm hồn chúng ta nó nhẹ bớt những ưu phiền, và học hỏi những điều tốt đẹp. Giống như nãy tôi nói là cụ thể nhất là chúng ta học cái nào sáng, cái nào tối, để chúng ta biết khi tối nó đến chúng ta tránh, khi sáng nó đến thì chúng ta làm. Như vậy thì chúng tôi an vui, quý vị được an vui, là mỗi người xung quanh cái xóm này, cái làng này cũng được an vui, phải không? Kính chúc mọi người an vui trong ánh sáng từ bi trí tuệ của đạo Phật. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Qua lời chia sẻ của Hòa Thượng Mong Không, chúng tôi xin được kể tiếp một vài câu chuyện để gửi đến toàn thể
cùng với một thầy nữa là thầy Thích Đạt Văn Văn Tuệ. Cùng với cô Phật tử Biên Thiện, dùng cô trợ lý cùng với một anh tài xế đi xuống đây để tìm đất nơi mà Hòa Thượng Tôn Sư sinh ra đây, thì để lập nên cái thiền tượng cái từ người này. Tôi còn nhớ là lúc đó là 6 trụ đất trong này phải nhường lại để làm cái từ đường mà không có sổ đỏ, rồi phải đi làm sổ đỏ, rồi sổ đỏ rồi mới xin giấy phép cắt từ đường. Suốt thời gian 4 tháng trời tôi cứ 2-3 ngày thì lên xuống ở đây. Hồi đó mấy đứa nhỏ như đây là viên rồi đó, không còn nhỏ xíu thì nó chạy tới chạy lui con Hân rồi đó, bây giờ lớn rồi vắng rồi. Thì làm cái từ đường này 4 tháng xong. Thì hồi đó thấy Phật tử ở đây ít mà rất là nghèo, mà giờ về lần này thì thấy toàn là biết người gì là tỷ phú không, thầy rất là mừng. Nhưng cô đó cô tỷ phú phải không? Cô đó cô quay lại đó, cô pháp danh gì? Cái gì? Nguyên Hạnh hả? Mẫn. Nguyên Mẫn hả? Nguyên Mẫn hả? Có Trơn không? Trơn Nguyên Mẫn hả? Trơn Nguyên Mẫn. Nguyên Thường Chiếu hả? Dạ đó. Cô là phải là tỷ phú không? Sao không phải? Tôi cái vụ này cho tôi nghe thử ra. Cô có nghe bà tướng Nguyễn Thị Định không? Ở Bến Tre đó, bà hồi xưa có đội quân tóc dài, là nữ đó, chiến đấu rất anh dũng, từ cái thời kháng chiến chống Pháp cho tới kháng chiến chống Mỹ. Bà là thiếu tướng đó, mà có những người nữ rất là anh hùng, chiến đấu như vậy bây giờ bị mù 2 con mắt rồi, mà bây giờ là có người nuôi, rồi có tiền của nhà nước ủng hộ giúp đỡ, giờ giàu lắm, mà giờ mù hết 2 con mắt. Giờ cô có 2 con mắt sáng, nói để cho cổ 1 con mắt thôi 2 tỷ cô dám bán không? Chắc không đó hả? Vậy có 2 con mắt sáng vậy được 4 tỷ rồi bán mà. Rồi có người nữ chiến đấu anh dũng rồi bị ngộ trái đó, bị cục 2 cái chân đi xa lăng. Bây giờ cô có 2 cái chân mạnh vậy đó, để chân cổ một cái thôi, cái 2 tỷ cô dám để không? Chắc cũng không mà. Vậy là 4 tỷ nữa là 8 tỷ. Có người cục 2 cái tay, mình cần 1 cái tay thôi, vậy là 1 cái tay đó 1 tỷ thôi, rồi 9 tỷ. Rồi còn có người ta bị câm, bị điếc á, câm nó kèm theo điếc. Bây giờ nó cô nhận dùm lên, lấy lại cho cô 2 tỷ nữa, cô dám nhận được không? Vậy là được 1 tỷ. Rồi có người ta bị ung thư đó, mà giàu có quá. Bây giờ nó bác sĩ ta nói còn mấy tháng nữa chết rồi. Cô nhận đã trả cho tôi 4 tỷ, cô chịu nhận không? Chắc cũng không. Vậy là 15 tỷ rồi. Rồi có người ta bị cùi á, ở gần Thường Chiếu tôi có cái trại cùi gọi là trại cùi Bình Minh, trong đó có 700-800 người cùi về đó là một hồi đó. Nhất là mấy em gái nhỏ 18-19 tuổi nó đang chuẩn bị phát ra cùi, mặt đẹp lắm, hồng hào, mà đang bị cùi. Hỏi nó thích gì nhất, nói vậy con thích thì giống như cái thầy với cô vậy đó, đừng có bệnh. Giờ nó có nhiều tiền quá, nó nói cô nhận dùng rồi định cùi. Nó trả cho cô 3 tỷ, cô nhận là 20 tỷ rồi không? Như vậy sơ vậy thôi, là cô không có tật nguyền, cô không có bệnh nan y,
Vậy là cô là gì? Tỷ phú, có phải không? Như vậy ở đây ai cũng là tỷ phú hết, đồng ý không? Cho nên là mình có được cái thân lành lặn, có cái thân khỏe mạnh, vì vậy là mình là tỷ phú. Vậy thì lúc này cô Trân Thiên Mẫn á, đi ra chợ Trà Ôn nói sao tôi thấy lúc này cô vui quá vậy, có gì có làm tôi làm gì không? Tôi làm tỷ phú mà được không? Xin bữa nay chúc cho toàn thể quý vị là tỷ phú hết. Ở đây tôi xin hát một bài đó là ân thầy khơi lại thiền tông để nhớ ơn Hòa thượng Tôn Sương làm thầy của chúng tôi, là cũng thầy của toàn thể quý vị đó, là Hòa thượng tông chủ thiền phái Trúc Lâm Việt Nam, Thượng Thanh Hà Từ đó. Nghĩa là ân thầy với là Tịnh Tông nói lên tinh thần mà sư ông đó là thầy ấy, đã khôi phục lại thiền tông đã mất dấu em mấy trăm năm rồi. Giờ Hòa thượng là người khôi phục lại cái đường lối tu nó để cho mình được tu. Một phía nọ chúng tăng đều chỉ tình, đọc kinh Lăng Nghiêm mà dòng lệ tuôn rơi. Phật chỉ A Nan chỗ thế biết tuyệt vời, thầy cảm nhận con được về báo sơ. Thế rồi duyên ngọt lại tan chùa Phật mang để rơi vào yên. Tổ thiện hoa bây giờ tâm chúng lên chùa quốc hộ để tu hành. Một người năm đèn sắc an lành, đoạn đường tâm sinh giờ đây người đi trọn nay đến thời kỳ hóa đạo cao nhân sinh. Sau bao năm dài bằng pháp đáp thâm ân thầy tổ ân đàn na tinh thí. Thầy dằn lòng dứt áo ra đi, lập pháp đạt tất trên núi Tương Kỳ. Ngồi thất lá đơn sơ dài ngô kinh, cửa sài đôi cánh khép đã giúp cho sư ông tìm ra chân lý sắc không. Thầy lòng từ bao la gương lành xưa xá thân cho muôn loài. Dòng pháp từ bi từ đây tuôn chảy, giáo pháp thiền tông đã khơi lại nơi này. Hôm nay về dưới chân thầy, chúng con sum họp sống bằng chân